chẳng đắm vào cái tịch tịnh của bậc cực hỷ, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của bậc cực hỷ, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân, chẳng đắm vào cái không của bậc cực hỷ, chẳng đắm vào cái chẳng không của bậc cực hỷ, chẳng đắm vào cái không của bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân, chẳng đắm vào cái chẳng không của bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân, chẳng đắm vào cái vô tướng của bậc cực hỷ, chẳng đắm vào cái hữu tướng của bậc cực hỷ, chẳng đắm vào cái vô tướng của bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân, chẳng đắm vào cái hữu tướng của bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân chẳng đắm vào cái vô nguyện của bậc cực hỷ, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của bậc cực hỷ, chẳng đắm vào cái vô nguyện của bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của bậc ly cấu cho đến bậc pháp vân. Xá lợi tử các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa, vì cùng tương ưng với các pháp như vậy nên gọi là cùng tương ưng với bát nhã ba la mật đa lại nữa xá lợi tử các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa chẳng đắm vào cái có của năm loại mắt chẳng đắm vào cái chẳng phải có của năm loại mắt chẳng đắm vào cái có của sáu phép thần thông chẳng đắm vào cái chẳng phải có của sáu phép thần thông chẳng đắm vào cái thường của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái vô thường của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái thường của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái vô thường của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái vui của năm loại mắt chẳng đắm vào cái khổ của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái vui của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái khổ của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái ngã của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái vô ngã của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái ngã của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái vô ngã của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái không của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái chẳng không của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái không của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái chẳng không của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái vô tướng của năm loại mắt chẳng đắm vào cái hữu tướng của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái vô tướng của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái hữu tướng của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái vô nguyện của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của năm loại mắt, chẳng đắm vào cái vô nguyện của sáu phép thần thông, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của sáu phép thần thông. Xả lợi tử các đại Bồ Tát tu hành Bát Nhã Ba La Mật Đa vì cùng tương ứng với các pháp như vậy nên gọi là cùng tương ứng với Bát Nhã Ba La Mật Đa lại nữa xá lợi từ các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa chẳng đắm vào cái có của mười lực của phật chẳng đắm vào cái chẳng phải có của mười lực của phật chẳng đắm vào cái có của bốn điều không sợ bốn sự hiểu biết thông suốt đại từ đại bi đại hỷ đại xả mười tám pháp phật bất cộng chẳng đắm vào cái chẳng phải có của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp phật bất cộng chẳng đắm vào cái thường của mười lực của phật chẳng đắm vào cái vô thường của mười lực của phật chẳng đắm vào cái thường của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp phật bất cộng chẳng đắm vào cái vô thường của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp phật bất cộng chẳng đắm vào cái vui của mười lực của phật chẳng đắm vào cái khổ của mười lực của phật chẳng đắm vào cái vui của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp phật bất cộng chẳng đắm vào cái khổ của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp Phật bất cộng, chẳng đắm vào cái ngã của mười lực của Phật, chẳng đắm vào cái vô ngã của mười lực của Phật, chẳng đắm vào cái ngã của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp Phật bất cộng, chẳng đắm vào cái vô ngã của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp Phật bất cộng chẳng đắm vào cái tịch tịnh của mười lực của Phật, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của mười lực của Phật, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của bốn điều không sợ, cho đến mười tám pháp Phật bất cộng, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của bốn điều không sợ, cho đến mười tám pháp Phật bất cộng, chẳng đắm vào cái không của mười lực của Phật, chẳng đắm vào cái chẳng không của mười lực của Phật, chẳng đắm vào cái không của bốn điều không sợ cho đến 18 pháp Phật bất cộng, chẳng đắm vào cái chẳng không của bốn điều không sợ cho đến 18 pháp Phật bất cộng chẳng đắm vào cái vô tướng của mười lực của phật chẳng đắm vào cái hữu tướng của mười lực của phật chẳng đắm vào cái vô tướng của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp phật bất cộng chẳng đắm vào cái hữu tướng của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp phật bất cộng chẳng đắm vào cái vô nguyện của mười lực của phật chẳng đắm vào cái hữu nguyện của mười lực của phật chẳng đắm vào cái vô nguyện của bốn điều không sợ cho đến mười tám pháp phật bất cộng chẳng đắm vào cái hữu nguyện của bốn điều không sợ cho đến 18 pháp Phật bất cộng. Xá lợi tử các đại Bồ Tát tu hành Bát Nhã Ba La Mật Đa vì cùng tương ứng với các pháp như vậy nên gọi là cùng tương ứng với Bát Nhã Ba La Mật Đa. Lại nữa xá lợi tử các đại Bồ Tát tu hành bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái có của 32 tướng đại sĩ, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của 32 tướng đại sĩ, chẳng đắm vào cái có của 80 vẻ đẹp kèm theo, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của 80 vẻ đẹp kèm theo, chẳng đắm vào cái thường của 32 tướng đại sĩ, chẳng đắm vào cái vô thường của 32 tướng đại sĩ, chẳng đắm vào cái thường của 80 vẻ đẹp kèm theo chẳng đắm vào cái vô thường của 80 vẻ đẹp kèm theo, chẳng đắm vào cái vui của 32 tướng đại sĩ chẳng đắm vào cái khổ của 32 tướng đại sĩ, chẳng đắm vào cái vui của 80 vẻ đẹp kèm theo, chẳng đắm vào cái khổ của 80 vẻ đẹp kèm theo, chẳng đắm vào cái ngã của 32 tướng đại sĩ, chẳng đắm vào cái vô ngã của 32 tướng đại sĩ, chẳng đắm vào cái ngã của 80 vẻ vậy, đẹp kèm theo, chẳng đắm vào cái vô ngã của 80 vẻ đẹp kèm theo, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của 32 tướng đại sĩ chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của 32 tướng đại sĩ chẳng đắm vào cái tịch tịnh của 80 vẻ đẹp kèm theo chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của 80 vẻ đẹp kèm theo chẳng đắm vào cái không của 32 tướng đại sĩ chẳng đắm vào cái chẳng không của 32 tướng đại sĩ chẳng đắm vào cái không của 80 vẻ đẹp kèm theo chẳng đắm vào cái chẳng không của 80 vẻ đẹp kèm theo chẳng đắm vào cái vô tướng của ba hai tướng đại sĩ chẳng đắm vào cái hữu tướng của ba hai tướng đại sĩ chẳng đắm vào cái vô tướng của tám mươi vẻ đẹp kèm theo chẳng đắm vào cái hữu tướng của tám mươi vẻ đẹp kèm theo chẳng đắm vào cái vô nguyện của ba mươi hai tướng đại sĩ chẳng đắm vào cái hữu nguyện của ba mươi hai tướng đại sĩ chẳng đắm vào cái vô nguyện của tám mươi vẻ đẹp kèm theo chẳng đắm vào cái hữu nguyện của tám mươi vẻ đẹp kèm theo Xá lợi tử các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa vì cùng tương ưng với các pháp như vậy nên gọi là cùng tương ưng với bát nhã ba la mật đa lại nữa xả lợi từ các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa chẳng đắm vào cái có của pháp không quên mất, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của pháp không quên mất, chẳng đắm vào cái có của tánh luôn luôn giả, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của tánh luôn luôn giả, chẳng đắm vào cái thường của pháp không quên mất, chẳng đắm vào cái vô thường của pháp không quên mất, chẳng đắm vào cái thường của tánh luôn luôn giả chẳng đắm vào cái vô thường của tánh luôn luôn xả chẳng đắm vào cái vui của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái khổ của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái vui của tánh luôn luôn xả chẳng đắm vào cái khổ của tánh luôn luôn xả chẳng đắm vào cái ngã của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái vô ngã của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái ngã của tánh luôn luôn xả chẳng đắm vào cái vô ngã của tánh luôn luôn xả chẳng đắm vào cái tịch tịnh của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái tịch tịnh của tánh luôn luôn giả chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của tánh luôn luôn giả chẳng đắm vào cái không của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái chẳng không của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái không của tánh luôn luôn giả chẳng đắm vào cái chẳng không của tánh luôn luôn giả chẳng đắm vào cái vô tướng của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái hữu tướng của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái vô tướng của tánh luôn luôn xả chẳng đắm vào cái hữu tướng của tánh luôn luôn xả chẳng đắm vào cái vô nguyện của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái hữu nguyện của pháp không quên mất chẳng đắm vào cái vô nguyện của tánh luôn luôn xả chẳng đắm vào cái hữu nguyện của tánh luôn luôn xả xá lợi từ các đại bồ tát tu hành Bát Nhã Ba La Mật Đa vì cùng tương ứng với các pháp như vậy nên gọi là cùng tương ứng với Bát Nhã Ba La Mật Đa lại nữa xá lợi từ các đại bồ tát tu hành Bát Nhã Ba La Mật Đa chẳng đắm vào cái có của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái có của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng chẳng đắm vào cái thường của trí nhất thiết chẳng đắm vào cái vô thường của trí nhất thiết chẳng đắm vào cái thường của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng chẳng đắm vào cái vô thường của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng chẳng đắm vào cái vui của trí nhất thiết chẳng đắm vào cái khổ của trí nhất thiết chẳng đắm vào cái vui của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng chẳng đắm vào cái khổ của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng chẳng đắm vào cái ngã của trí nhất thiết chẳng đắm vào cái vô ngã của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái ngã của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng đắm vào cái vô ngã của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng. Chẳng đắm vào cái tịch tịnh của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng đắm vào cái không của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái chẳng không của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái không của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng đắm vào cái chẳng không của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng đắm vào cái vô tướng của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái hữu tướng của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái vô tướng của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng đắm vào cái hữu tướng của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng đắm vào cái vô nguyện của trí nhất thiết, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của trí nhất thiết chẳng đắm vào cái vô nguyện của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của trí đạo tướng trí nhất thiết tướng, xá lợi tử. Các đại Bồ Tát tu hành Bát Nhã Ba La Mật Đa vì cùng tương ưng với các pháp như vậy nên gọi là cùng tương ưng với Bát Nhã Ba La Mật Đa. Lại nữa xá lợi tử các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa chẳng đắm vào cái có của quả dự lưu chẳng đắm vào cái chẳng phải có của quả dự lưu chẳng đắm vào cái có của quả nhất lai bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái chẳng phải có của quả nhất lai bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái thường của quả dự lưu chẳng đắm vào cái vô thường của quả dự lưu chẳng đắm vào cái thường của quả nhất lai bất hoàn a à la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái vô thường của quả nhất lai bất hoàn a à la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái vui của quả dự lưu chẳng đắm vào cái khổ của quả dự lưu chẳng đắm vào cái vui của quả nhất lai bất hoàn a à la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái khổ của quả nhất lai bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái ngã của quả dự lưu chẳng đắm vào cái vô ngã của quả dự lưu chẳng đắm vào cái ngã của quả nhất lai bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái vô ngã của quả nhất lai bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái tịch tịnh của quả dự lưu chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của quả dự lưu chẳng đắm vào cái tịch tịnh của quả nhất lai bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của quả nhất lai bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái không của quả dự lưu chẳng đắm vào cái chẳng không của quả dự lưu chẳng đắm vào cái không của quả nhất lai like, bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái chẳng không của quả nhất lai like, bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái vô tướng của quả dự lưu chẳng đắm vào cái hữu tướng của quả dự lưu chẳng đắm vào cái vô tướng của quả nhất lai like, bất hoàn a la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái hữu tướng của quả nhất lai bất hoàn a à la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái vô nguyện của quả dự lưu chẳng đắm vào cái hữu nguyện của quả dự lưu chẳng đắm vào cái vô nguyện của quả nhất lai bất hoàn a à la hán và quả vị độc giác chẳng đắm vào cái hữu nguyện của quả nhất lai bất hoàn a à la hán và quả vị độc giác xả lợi tử các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa vì cùng tương ưng với các pháp như vậy nên gọi là cùng tương ưng với bát nhã ba la mật đa